Chảo lửa Đông Âu có thêm nhiều diễn biến mới. Ukraine đang lo Nga tăng gấp đôi các cuộc tấn công bằng tên lửa của Iran có thể nhằm vào miền Bắc nước này. Căng thẳng sục sôi, quan chức Ukraine kêu gọi sơ tán dân khỏi khu vực gần biên giới Nga. Đáng chú ý, ông Putin nói 50.000 lính động viên Nga đang tham chiến ở Ukraine. Trong khi đó, ông Zelensky cho biết có hàng trăm lính Nga thiệt mạng mỗi ngày. Mỹ nêu mục đích chính của việc duy trì liên lạc với Nga đó là gì? Thứ trưởng Nga nói rằng không có giải pháp nào mở đường cho Ukraine gia nhập NATO. Tại sao như vậy? Một số tin tức đáng chú ý khác, an ninh thế giới ngày một phức tạp. Ba Lan dự kiến mở rộng căn cứ không quân của Mỹ ở nước này để yểm trợ lực lượng NATO. Indonesia tăng cường an ninh trước thềm hội nghị thượng đỉnh G20. Tốc độ biến đổi khí hậu ở Mỹ nhanh hơn mức trung bình của trái đất. Cùng chiêm ngưỡng màn biểu diễn ấn tượng của không quân Trung Quốc tại sự kiện triển lãm hàng không. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Mở đầu bản tin ngày hôm nay tiếp tục là những diễn biến xoay quanh cuộc xung đột ở Đông Âu. Theo trang tin Kiev Post ngày 7 tháng 11, Thiếu tướng Vadim Skibitsky, quyền phó lãnh đạo cơ quan tình báo quân sự Ukraine nói rằng Nga có kế hoạch mua thêm tên lửa đạn đạo từ Iran. Ông khẳng định diễn biến này có thể dẫn đến nguy cơ Moscow tăng gấp đôi các cuộc tấn công bằng tên lửa. Theo tình báo quân sự Ukraine, Nga đang phải đối mặt với tình trạng thiếu đạn dược nghiêm trọng. Chỉ còn 120 tên lửa đạn đạo Iskander và 40 tên lửa do găm. Do đó, Moscow có kế hoạch bổ sung thêm tên lửa đạn đạo Fatih 110 và Zhumfraga từ Iran. Phát ngôn viên không quân Ukraine Yuri Ihnat tin rằng Nga đang gom nguồn tên lửa đạn đạo của Iran để tấn công khu vực gần biên giới phía bắc của Ukraine. Ông nói rằng về mặt lý thuyết, đội quân Kiev có thể bắn hạ những tên lửa này, nhưng trên thực tế, đây là điều khá khó khăn. Trong một cuộc họp ngắn hồi cuối tuần trước với báo giới, ông Ihnat từng tuyên bố Ukraine sẽ tiến hành mọi biện pháp phòng thủ nếu có thể để chống lại tên lửa của Iran. Có thể Nga sẽ dội tên lửa dồn dập ở phía bắc đất nước chúng tôi để hoàn thành mục tiêu gieo rắc mối đe dọa trên khắp Ukraine. Tuy nhiên, ông lưu ý, đây là những tên lửa đạn đạo mà đội quân Kiev không có cách phòng thủ hiệu quả. Ukraine có phương tiện phòng không, nhưng không có hệ thống phòng thủ tên lửa. Ngoài ra, theo Kiev Post, tình báo Ukraine đã xác nhận là Iran có kế hoạch gửi một lô hàng hơn 200 máy bay không người lái UAV cho Nga vào đầu tháng 11, đặc biệt là các mẫu Shahid-136, Moj-6 và Aras-2. Theo Kiev Post, các UAV của Iran được cho là sẽ được vận chuyển qua biển Kaspi đến cảng Astrakhan. Sau khi đến Nga, chúng sẽ được lắp ráp, sơn lại và mang biển hiệu của Nga, chủ yếu là Uranium-2. Thời gian qua, các cuộc tấn công liên hoàn của Nga và các cơ sở năng lượng đã khiến nhiều nơi ở Ukraine rơi vào tình trạng mất điện. Thủ đô Kiev cũng đang đề phòng trường hợp hoàn toàn không điện, không nước. Theo Kiev, máy bay không người lái của Iran đã đóng vai trò quan trọng trong cuộc tấn công này. Vào ngày 28 tháng 10, Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba đã điện đàm với người đồng cấp Iran, yêu cầu Tehran ngừng ngay việc giao vũ khí cho Nga. Tehran đã thừa nhận bán một lô máy bay không người lái cho Moscow, nhưng lưu ý rằng việc chuyển giao diễn ra trước khi xung đột ở Đông Âu bắt đầu. Kiev không tin điều này. Hồi tháng 10, Liên minh châu Âu đã áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với công ty sản xuất máy bay không người lái của Iran. Trước đó, Iran và Nga cùng phủ nhận đôi bên không tiến hành bất kỳ thương vụ vũ khí nào như vậy. Tại miền Bắc Ukraine, các quan chức quân sự cấp cao ở khu vực Chernihiv, nơi nằm giữa Kiev và biên giới Nga, đang kêu gọi người dân di chuyển khỏi khu vực biên giới trong bối cảnh các cuộc tấn công bằng súng cối và pháo của Nga gia tăng đột biến, theo CNN đưa tin. Trong thông điệp được đăng tải trên Facebook, người đứng đầu chính quyền quân sự khu vực Chernihiv, Vyacheslav Chors cho biết là trong tuần qua, khu vực này đã hứng chịu 234 vụ tấn công của Nga so với chỉ 87 vụ vào một tuần trước. Ông Chors nói thêm, ông đã chỉ đạo cấp dưới tăng cường phối hợp với chính quyền các địa phương để tìm ra phương án khả thi, di tản người dân khỏi các khu vực biên giới, nơi có thể bị bắn phá dữ dội trong những ngày tới. Vị quan chức nói, chúng tôi đã từng xúc tiến việc sơ tán người dân như vậy ở quận biên giới Novodrozhsk. Theo CNN, vùng Chernihiv cách xa tâm điểm giao tranh là các vùng Donbass và Kherson. Tuy nhiên, nơi này cũng phải hứng chịu các đòn tấn công từ pháo binh Nga, không kích thường xuyên xảy ra. Hiện những tin tức liên quan đến mặt trận ở Đông Âu chưa thể được kiểm chứng độc lập. Hãng thông tấn Interfax đưa tin hôm 7 tháng 11, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết là có 50.000 binh sĩ được triệu tập trong đợt động viên một phần đã chính thức chiến đấu tại mặt trận Ukraine.
Theo Interfax, trong chuyến thăm vùng Tver, ngoại ô Moscow, ông chủ Điện Kremlin nói, hiện chúng ta có 50.000 lính động viên đã chính thức tham chiến, số còn lại vẫn chưa ra trận. Ông Putin lưu ý có 80.000 lính trong diện được huy động chiến đấu trong chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Số quân dự bị còn lại đang được huấn luyện tại thao trường. Được biết, hồi tháng 9, Tổng thống Putin đã phát lệnh động viên cục bộ kêu gọi gần 320.000 người tham gia chiến dịch quân sự ở Ukraine sau khi lực lượng Kiev phản công giành lại một số khu vực bị Moscow kiểm soát trước đó. Được biết, Nga kết thúc đợt động viên một phần vào cuối tháng 10. Khi đó, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cho biết, vào ngày 28 tháng 10, khoảng 41.000 binh sĩ nước này đã tham gia vào các đơn vị chiến đấu ở mặt trận Ukraine. Hôm 7 tháng 11, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết khu vực Donetsk ở miền Đông vẫn là tâm điểm của các cuộc giao tranh. Vị lãnh đạo nói rằng Nga thiệt hại hàng trăm lính mỗi ngày. Theo Reuters, trong bài phát biểu hàng ngày hôm 7 tháng 11, ông Zelensky nói, vùng Donetsk vẫn là tâm điểm giao tranh. Nga bắn phá điên cuồng. Lực lượng của họ bị hao hụt hàng trăm người mỗi ngày. Ông Zelensky cho biết thêm, ngay ngày đầu tuần, Moscow đã nã hàng loạt tên lửa vào 50 khu dân cư trên khắp Ukraine, bao gồm vùng Zaporizhia và vùng Kherson. Nhà lãnh đạo nói rằng lực lượng Ukraine đang thắt chặt phòng thủ, nhưng vẫn từng bước đẩy lùi quân đội Nga. Hiện những tin tức liên quan đến mặt trận ở Đông Âu chưa thể được kiểm chứng độc lập. Sputnik News đưa tin, tại sự kiện của một tổ chức tư vấn diễn ra vào hôm 7 tháng 11, Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Jake Sullivan cho biết là các quan chức nước này đã tiến hành những cuộc trao đổi cấp cao với chính phủ Nga nhằm giảm thiểu rủi ro an ninh và truyền tải thông điệp về hậu quả của việc triển khai vũ khí hạt nhân ở Ukraine. Thời gian gần đây, truyền thông Mỹ đã đưa tin ông Sullivan tiến hành đàm phán bí mật với người đồng cấp Nga Yuri Usakov và thư ký Hội đồng An ninh Liên bang Nga Nikolai Patrushev. Điện Kremlin và Nhà Trắng đều từ chối xác nhận những thông tin trên. Tại sự kiện nói trên, khi được yêu cầu chia sẻ về những cuộc trao đổi với phía Nga, ông Sullivan nói rằng, chúng tôi đã trao đổi với Nga ở cấp cao để giảm thiểu rủi ro và truyền tải thông điệp về hậu quả tiềm tàng của việc dùng vũ khí hủy diệt. Vị cố vấn lưu ý Mỹ-Nga chưa thể chia sẻ cụ thể những kênh đối thoại mà đôi bên tiến hành để đảm bảo an toàn liên lạc. Trước đó, Nga đã cảnh báo một số quốc gia rằng Ukraine có thể chế tạo bom bẩn và tiến hành một vụ khiêu khích hạt nhân nhằm leo thang khủng hoảng và đổ lỗi cho Moscow. Kiev và phương Tây đã bác bỏ cáo buộc. IAEA cũng đã xác nhận không phát hiện dấu hiệu của bom bẩn ở Ukraine. CNN đưa tin Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã nói rằng thế giới phải buộc Nga tham gia vào các cuộc đàm phán hòa bình thực sự. Nhà lãnh đạo tỏ thái độ bức xúc khi cho rằng Kiev đã nhiều lần bày tỏ thiện chí đối thoại với Moscow, nhưng những gì nhận lại là các đòn pháo kích dữ dội. Phát biểu tại buổi lễ khai mạc hội nghị toàn cầu về khí hậu lần thứ 27 COP27 diễn ra tại Ai Cập, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky nói rằng bất kỳ ai xem xét nghiêm túc chương trình nghị sự về khí hậu đều phải để tâm đến việc chấm dứt ngay lập tức các hành động quân sự của Nga, khôi phục toàn vẹn lãnh thổ của chúng tôi, buộc Moscow tham gia vào các cuộc đàm phán hòa bình thực sự. Ông Zelensky cũng nói rằng Nga đã nhiều lần tỏ ra không muốn tham gia vào các cuộc đối thoại thực chất như vậy. Chúng tôi đã nhiều lần đề xuất các cuộc đàm phán nghiêm túc, và những gì Ukraine luôn nhận được là phản ứng gay gắt của Nga với các cuộc tấn công cực đoan, các màn pháo kích và những lời đe dọa, nhà lãnh đạo nhấn mạnh. Theo CNN, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov hôm 7 tháng 11 cho biết, Nga sẵn sàng đàm phán với Ukraine, nhưng thời điểm hiện tại chưa thích hợp để đối thoại. Nga nhiều lần khẳng định sẵn sàng đạt được các mục tiêu của mình thông qua các cuộc đàm phán. Tuy nhiên, Moscow hiện không nhìn thấy thiện chí này từ phía Kiev. Ông Peskov nói với các phóng viên. Vừa qua, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã hoan nghênh việc ông Benjamin Netanyahu đắc cử vị trí thủ tướng trong cuộc bầu cử ở Israel. Có lẽ ám chỉ Iran, nhà lãnh đạo nói rằng hy vọng Ukraine và Israel có thể làm sâu sắc thêm mối quan hệ và cùng giải quyết những mối lo ngại an ninh chung. Trong bài phát biểu hôm 7 tháng 11, ông Zelensky chúc mừng ông Netanyahu, lãnh đạo phe cánh hữu đã giành chiến thắng trong cuộc bầu cử Israel vào tuần trước. Thời gian qua, ông Zelensky liên tục cáo buộc Iran, kẻ thù truyền kiếp của Israel, cung cấp UAV cho Nga. Được biết, Thủ tướng sắp mãn nhiệm của Israel, Yair Lapid, đã liên tiếp từ chối yêu cầu viện trợ hệ thống phòng không cho Ukraine, bất chấp Kiev nhiều lần ngỏ lời. Theo Newsweek, giờ đây, ông Zelensky đang ám chỉ rằng Ukraine và Israel có thể tìm ra chí hướng chung dưới sự lãnh đạo của ông Netanyahu, người có tư tưởng được cho là có phần hiếu chiến và chủ trương rắn tay trong việc đối phó với Iran. Trong bài phát biểu hàng ngày, ông Zelensky nói, tôi nghĩ mọi người đều hiểu rõ Ukraine và Israel đều chú trọng điều gì. Tôi tin rằng chúng ta có thể củng cố đáng kể an ninh quốc gia trước các mối đe dọa chung. Được biết, Ukraine luôn muốn Israel viện trợ hệ thống chống tên lửa nổi tiếng có tên vòm sắt.
Khí tài này vốn được thiết kế để đánh chặn và tiêu diệt các tên lửa cũng như pháo tầm ngắn nhắm vào khu vực đông dân cư. Tuy nhiên, Kiev luôn nhận được cái lắc đầu từ phía Israel. Dưới thời nhà lãnh đạo Netanyahu, người từ lâu đã ủng hộ cách tiếp cận đối đầu với chính phủ Hồi giáo của Iran, Ukraine có lẽ đặt nhiều kỳ vọng hơn. Trong đợt vận động tranh cử hồi tháng trước, ông Netanyahu nói với USA Today rằng ông sẽ xem xét cung cấp vũ khí cho Ukraine nếu đắc cử. Tuy nhiên, ông vẫn bày tỏ sẽ đóng vai trò trung gian giữa Kiev và Moscow. Dù vậy, bấy nhiêu vẫn chưa có gì đảm bảo rằng Ukraine sẽ có được khí tài của Israel. Cũng vào tháng trước chia sẻ với MSNBC, ông Netanyahu lại nêu quan ngại rằng việc cấp vũ khí cho Kiev có thể khiến xung đột leo thang và khí tài có thể rơi vào tay Iran. RT đưa tin hôm 7 tháng 11, Bộ trưởng Quốc phòng Ba Lan Mariusz Blaszczak cho biết là nước này sẽ mở rộng căn cứ không quân Mỹ ở miền trung đất nước trong những năm tới. Thông tin trên được ông Blaszczak công bố trong chuyến thăm căn cứ không quân Mỹ ở thành phố Powys, miền trung Ba Lan, cùng đại sứ Mỹ tại Ba Lan Mark Brzezinski. Vị bộ trưởng cho biết cơ sở này được kỳ vọng sẽ giúp không quân Mỹ linh hoạt hơn trong việc hỗ trợ lực lượng Ba Lan và NATO hoạt động trong khu vực. Được biết, căn cứ Powys sẽ được mở rộng thêm với nhiều hạng mục xây dựng, bao gồm nhà chứa máy bay, nhà kho mới, cùng cơ sở dự trữ nhiên liệu lớn. Ông Blaszczak nói là căn cứ Powys là nơi có các máy bay trực thăng tấn công Apache của Mỹ hiện diện. Nó đang được nâng cấp thành một khu quân sự phức hợp, đảm bảo không quân Mỹ sẵn sàng hỗ trợ các lực lượng Ba Lan và NATO ở sườn phía đông của Liên minh. Bộ trưởng Ba Lan nhấn mạnh đây là sự điều chỉnh cần thiết giữa bối cảnh quan hệ giữa Moscow và NATO đang căng thẳng ở mức chưa từng có do xung đột ở Ukraine. Theo RT, việc mở rộng căn cứ là một phần của thỏa thuận hợp tác quốc phòng tăng cường năm 2020 giữa Washington và Warsaw. Bộ Quốc phòng Ba Lan cho biết hiệp định này tạo điều kiện cho sự hiện diện thường xuyên lâu dài của lực lượng vũ trang Hoa Kỳ tại Ba Lan. Ông lưu ý thêm hiệp định này cũng góp phần củng cố an ninh của Warsaw. Có tổng số 114 dự án cơ sở hạ tầng tại 11 địa điểm đã được Mỹ và Ba Lan đưa vào thỏa thuận. Những cơ sở này sẽ cho phép không quân Mỹ nâng cao nhanh chóng khả năng chiến đấu ở Trung và Đông Âu. Theo ông Blaszczak, Warsaw cũng có kế hoạch xây dựng tiềm lực quân sự của riêng mình bằng cách mua trực thăng và xe tăng từ Mỹ. Dự kiến nước này sẽ nhận được xe tăng Abrams vào đầu năm sau. Ngoài ra, Warsaw cũng đang cân nhắc đặt mua 96 máy bay trực thăng tấn công. Tuần trước, Tổng thống Mỹ Joe Biden nói rằng các lực lượng Mỹ được triển khai tạm thời đến Ba Lan có khả năng sẽ ở lại đó trong một thời gian dài. Warsaw trước đây đã yêu cầu Washington đóng quân vĩnh viễn ở Ba Lan, nhưng điều đó về mặt kỹ thuật sẽ vi phạm hiệp ước của NATO với Nga. Không rõ có bao nhiêu lính Mỹ hiện đang ở Ba Lan, quốc gia này đã trở thành trung tâm hậu cần chính của NATO để hỗ trợ chính phủ ở quốc gia láng giềng Ukraine. Vào tháng 5, đại sứ Mỹ tại Warsaw tiết lộ rằng hơn 12.600 quân nhân Mỹ hiện diện ở Ba Lan. Đây là con số lớn nhất từ trước đến nay. Ở diễn biến khác, trong cuộc phỏng vấn với kênh truyền hình quân sự Nga Zvezda, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Alexander Grushko đã nói rằng không có giải pháp nào có thể mở đường để Ukraine gia nhập NATO. Đoạn phỏng vấn giữa ông Grushko và kênh truyền hình Zvezda đã được công bố trên kênh Telegram của Bộ Ngoại giao Nga. Trong đó, khi được yêu cầu đánh giá triển vọng Ukraine gia nhập NATO, giữa lúc Ngoại trưởng các nước thành viên khối quân sự sắp nhóm họp ở Bucharest vào cuối tháng 11, vị Thứ trưởng nhấn mạnh không có cách nào để giải quyết mong muốn gia nhập NATO của Ukraine. Ông Grushko chỉ ra mọi quốc gia đều phải trải qua nhiều giai đoạn trước khi chính thức gia nhập NATO, trong đó tham gia kế hoạch hành động tư cách thành viên MAP là bước quan trọng. Theo vị Thứ trưởng, NATO đã đặt cách cho Thụy Điển và Phần Lan vì hai nước Bắc Âu này đã gắn kết với khối quân sự này nhiều năm trước. Việc kết nạp hai quốc gia này gần đây đơn giản chỉ là một quyết định chính trị. Dù vậy, nhà ngoại giao cấp cao của Nga vẫn gọi đó là một điều phi lý. Được biết, 30 ngoại trưởng các nước thành viên NATO sẽ nhóm họp tại thủ đô Rumani trong 2 ngày 29 và 30 tháng 11 sắp tới. Hiện Ukraine và phương Tây chưa đưa ra phản hồi nào liên quan đến bình luận của vị Thứ trưởng Nga. Thưa quý vị, xuất khẩu dầu thô từ Nga sang Ấn Độ đã tăng mạnh kể từ khi xảy ra xung đột giữa Nga và Ukraine vào tháng 2. Mới đây, chính quyền Moscow tiếp tục có động thái thắt chặt mối quan hệ với New Delhi thông qua các dự án năng lượng. Theo trang tin Al Jazeera, Bộ Ngoại giao Nga cho biết trong cuộc họp ngày 8 tháng 11 tại Moscow, Ngoại trưởng Sergei Lavrov hội đàm cùng người đồng cấp Ấn Độ, ông Subramaniam Jaishankar, để thảo luận về một loạt các chủ đề từ quan hệ thương mại đến vấn đề sử dụng tiền tệ quốc gia trong các khu định cư chung. Theo nội dung cuộc họp, các dự án năng lượng tiềm năng trên thềm Bắc Cực và vùng Viễn Đông của Nga sẽ là một trong những chủ đề thảo luận chính giữa Ngoại trưởng Nga và Ấn Độ. Từ trước đến nay, Nga và Ấn Độ luôn duy trì mối quan hệ sâu sắc trong nhiều thập kỷ. Khi xung đột Nga-Ukraine nổ ra từ tháng 2, New Delhi vẫn tăng cường giao thương với Moscow bất chấp sức ép từ phương Tây. Ấn Độ đã nhập khẩu hàng tỷ đô la năng lượng giá rẻ từ Nga.
Thứ trưởng Ngoại giao Nga ông Alexander Grushko vừa cho biết là Moscow đang theo dõi chặt chẽ cuộc bầu cử giữa kỳ của Mỹ và nhận thấy khả năng một số đảng viên Cộng hòa có thể cắt viện trợ quân sự cho Ukraine trong trường hợp họ giành được chiến thắng. Theo TASS trả lời phỏng vấn với kênh truyền hình Zvezda hôm 7 tháng 11, Thứ trưởng Ngoại giao Nga cho biết, chúng tôi đang theo dõi các diễn biến quanh cuộc bầu cử tại Mỹ. Chúng tôi biết rằng một số đảng viên nổi bật của Đảng Cộng Hòa đang ủng hộ việc giảm hỗ trợ quân sự cho Ukraine, bởi vì họ cho rằng những gì Đảng Dân Chủ đang làm là phi lý. Ông Grushko cũng nhận định nếu Đảng Cộng Hòa giành chiến thắng, Mỹ có thể sẽ gây áp lực lên các quốc gia châu Âu với vấn đề về ngân sách quốc phòng. Chúng tôi nhớ rằng một trong những khẩu hiệu chính của cựu Tổng thống Donald Trump khi còn đương nhiệm là người châu Âu nên tự trả chi phí quốc phòng. Mặc dù chi tiêu quốc phòng của các quốc gia châu Âu đã chiếm 2% so với tổng ngân sách, nhưng có ý kiến cho rằng chi tiêu quốc phòng của một quốc gia cần đạt ít nhất là 3%. Thứ trưởng Ngoại giao Nga nói thêm. Được biết, cuộc bầu cử giữa kỳ tại Mỹ đã bắt đầu từ ngày 8 tháng 11 để xác định lại tất cả các nhân sự ở Hạ viện và 1/3 số ghế tại Thượng viện Hoa Kỳ. Liên quan đến cuộc bầu cử giữa kỳ Mỹ 2022, trong bài phát biểu vận động cho một ứng viên Đảng Cộng Hòa, cựu Tổng thống Mỹ ông Donald Trump cho biết là sẽ bắt đầu chiến dịch tranh cử Tổng thống năm 2024 ngay trong tuần sau. Đồng thời ông tuyên bố sẽ có một thông báo chấn động trong vài ngày tới. Cụ thể, hãng tin Reuters cho hay trong bài phát biểu ngày 7 tháng 11 tại bang Ohio, ông Trump tiết lộ sẽ đưa ra một thông báo chấn động vào ngày 15 tháng 11 tại Mar-a-Lago ở Palm Beach, Florida. Sau đó ông từ chối giải thích chi tiết về lý do không muốn làm giảm tính chất quan trọng của cuộc bầu cử giữa kỳ sắp tới. Được biết trong ngày 8 tháng 11, các cử tri tại Mỹ đã tham gia bỏ phiếu để quyết định liệu Đảng Cộng Hòa có thể giành quyền kiểm soát một trong hai cơ quan của Quốc hội Mỹ hay không. Theo Reuters, các nhà phân tích trung lập dự đoán Đảng Cộng Hòa có khả năng sẽ giành thêm khoảng 25 ghế, quá đủ để chiếm đa số trong Hạ viện. Kết quả phân tích cũng cho biết Đảng Cộng Hòa cũng có cơ hội giành thêm một ghế để nắm quyền kiểm soát Thượng viện. Nếu cựu Tổng thống Donald Trump tranh cử và giành chiến thắng, ông sẽ trở thành Tổng thống thứ hai trong lịch sử nước Mỹ, phục vụ các nhiệm kỳ không liên tiếp. Sau cựu Tổng thống Grover Cleveland, người kết thúc nhiệm kỳ thứ hai vào năm 1897. Hiện tại, Tổng thống đương nhiệm Joe Biden vẫn chưa thông báo liệu có tham gia tranh cử để tại vị trong nhiệm kỳ thứ hai hay không. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, trang tin Korea Herald cho biết là trong một cuộc họp với Bộ Nội vụ Hàn Quốc vào ngày 8 tháng 11, Thủ tướng Han Duck-seo đã ra lệnh kiểm tra các hệ thống phản ứng khẩn cấp ngay sau khi có những lời phàn nàn từ người dân về việc một tên lửa của Triều Tiên rơi xuống vùng biển của Hàn Quốc. Được biết vào tuần trước, sau khi vượt qua biên giới biển liên Triều, một quả tên lửa của Triều Tiên đã rơi xuống theo hướng về phía đảo Uileong của Hàn Quốc. Khi sự việc xảy ra, chính quyền trung ương phát còi báo động không kích, nhưng cư dân trên đảo đã được thông báo muộn về tình hình và cách ứng phó. Phát biểu tại cuộc họp ngày 8 tháng 11, Thủ tướng Han ra lệnh cho Bộ Nội vụ cần phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương để xem xét các biện pháp hành động mang tính hệ thống và phương thức ứng phó công cộng cho các tình huống khẩn cấp. Thêm vào đó, ông cho rằng các bộ liên quan nên chuẩn bị phương án để ngăn chặn thiệt hại từ các tình huống tai nạn hoặc hỏa hoạn do các hành động khiêu khích của Triều Tiên gây ra. Tại cuộc họp, Thủ tướng Hàn Quốc cũng một lần nữa lên tiếng nhận trách nhiệm và gửi lời xin lỗi sau thảm kịch đêm Halloween tại tỉnh Itaewon. Tôi cảm thấy bản thân là người phải có trách nhiệm đối với vụ việc bởi đã không bảo đảm được an toàn tính mạng cho người dân, Thủ tướng Han Duck-seo nói. Theo Reuters, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên hôm 7 tháng 11 đã kêu gọi các quốc gia nên đưa ra quyết định độc lập trước việc Mỹ xúi giục hạn chế xuất khẩu chip sang Trung Quốc. Phát biểu trên của ông Triệu được đưa ra sau khi chính quyền Tổng thống Joe Biden cho biết Mỹ sẵn sàng gây thêm áp lực đối với Nhật Bản và Hà Lan nhằm siết chặt việc xuất khẩu chip và thiết bị bán dẫn của các nước này sang Trung Quốc. Ông Triệu nói rằng Mỹ đang hành động không xứng với một vị thế của nước lớn. Không lạ gì khi Mỹ tận dụng sức mạnh quốc gia, áp đặt kinh tế đối với các đồng minh có lợi thế công nghệ để duy trì quyền bá chủ. Trung Quốc hy vọng rằng các bên liên quan sẽ có lập trường khách quan, công bằng và đưa ra phán quyết đúng đắn dựa trên lợi ích lâu dài của quốc gia và lợi ích cơ bản của cộng đồng quốc tế, ông Triệu nói thêm. Ở một diễn biến khác, hôm 7 tháng 11, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường đã kêu gọi Campuchia xây dựng tình hữu nghị bền chặt và tăng cường hợp tác với khu vực Đông Á. Thông điệp trên được ông Lý Khắc Cường đưa ra trong chuyến thăm chính thức Campuchia. Truyền thông Campuchia Khmer Times đưa tin, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường đã ca ngợi sự đóng góp của Hiệp định Thương mại Tự do Trung Quốc-Campuchia trong mối quan hệ hợp tác giữa hai nước. Ông nói rằng hợp tác thương mại song phương Trung Quốc-Campuchia đã vượt hơn 10 tỷ đô la Mỹ, đạt mục tiêu trước 2 năm so với kế hoạch. Ông Lý Khắc Cường cũng nói về việc hai nước hợp tác xây dựng đặc khu kinh tế Campuchia-Sihanoukville. Dự án này đã thu hút hơn 170 công ty từ khắp nơi trên thế giới, tạo ra gần 30.000 việc làm cho người dân địa phương.
Được biết từ ngày 8 tháng 11 đến 13 tháng 11, Thủ tướng Trung Quốc sẽ tham dự một loạt cuộc họp cấp cao tại Campuchia, bao gồm Hội nghị cấp cao Trung Quốc-ASEAN lần thứ 25, Hội nghị cấp cao ASEAN Cộng 3 lần thứ 25 và Hội nghị cấp cao Đông Á lần thứ 17. Trong chuyến thăm, ông Lý Khắc Cường cũng sẽ gặp Quốc vương Campuchia Norodom Sihamoni và hội đàm với Thủ tướng Campuchia Hun Sen. Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, quân đội và cảnh sát Indonesia đã có kế hoạch triển khai khoảng 18.000 sĩ quan để đảm bảo an ninh cho hội nghị thượng đỉnh G20 diễn ra trên đảo Bali của Indonesia vào ngày 15 tháng 11, theo NHK đưa tin. Được biết đây là lần đầu tiên Indonesia chủ trì cuộc họp thượng đỉnh G20. Tổng thống Mỹ Joe Biden đã xác nhận sẽ tham dự hội nghị. Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida cũng cho biết đang thu xếp để tham gia. Một tuần trước khi sự kiện quan trọng G20 khai mạc, khoảng 3.700 binh sĩ và sĩ quan cảnh sát Indonesia đã được điều động đến địa điểm diễn ra hội nghị ở Bali vào hôm 7 tháng 11 tham dự lễ ra quân. Tại buổi lễ, lực lượng an ninh và quân đội đã công bố các phương tiện bọc thép sẽ được triển khai để đề phòng các cuộc tấn công cực đoan quy mô lớn, cũng như các thiết bị điện tử ngăn các máy bay không người lái tiếp cận địa điểm diễn ra hội nghị. Không quân nhận nhiệm vụ giám sát từ trên cao cũng đã tập trung tại sân bay sẽ đón lãnh đạo các nước. Theo NHK, chính phủ Indonesia cho biết sẽ cảnh giác cao độ, thắt chặt an ninh trong thời gian này bằng cách áp đặt các biện pháp hạn chế các phương tiện giao thông và hoạt động của người dân quanh khu vực. Các trường sẽ chuyển sang dạy và học trực tuyến. Tình trạng hỗn loạn xảy ra ở trận bóng đá vô địch quốc gia hồi tháng 10 làm 100 người thiệt mạng, khiến Indonesia đang đối mặt với những thách thức tăng cường an ninh. Cũng theo NHK, phát biểu tại hội nghị về biến đổi khí hậu của Liên Hợp Quốc COP27 ở Ai Cập hôm 7 tháng 11, Thủ tướng Pakistan Shehbaz Sharif đã kêu gọi các khoản viện trợ để nước này bù đắp thiệt hại hàng tỷ đô la Mỹ mà trận lũ lụt thảm khốc gây ra hồi tháng 9. Trong bài phát biểu của mình, ông Sharif cho biết hàng triệu người Pakistan đang trải qua mùa đông mà không nơi ăn trốn ở hoặc không có kế sinh nhai. Vị Thủ tướng nói thêm, khoản nợ lớn của Pakistan đang cản trở nước này phục hồi sau trận lũ kinh hoàng, nhấn chìm 1/3 đất nước, ước tính tổng thiệt hại sau thiên tai là khoảng 30 tỷ đô la Mỹ. Ông Sharif cũng kêu gọi xóa nợ cho Pakistan. Vị Thủ tướng nói rằng, dù chính phủ của ông đã huy động mọi nguồn lực sẵn có để đối phó thảm họa nhưng vẫn không đủ để bù đắp tổn thất. Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã đến thăm Pakistan hồi tháng 9 để thị sát thiệt hại do lũ lụt gây ra. Sau đó, ông đã kêu gọi các tổ chức tài chính quốc tế và các nhà lãnh đạo thế giới giúp đỡ quốc gia này. Sputnik News đưa tin, một báo cáo liên bang mới được công bố của Mỹ cho thấy là tình trạng biến đổi khí hậu ở nước này diễn ra với tốc độ nhanh hơn so với các nơi khác ở trên thế giới. Điều này có nghĩa là thảm họa thiên nhiên sẽ thường xuyên xảy ra tại đất nước này. Tài liệu dự thảo cho biết Mỹ đã đối mặt với tình trạng ấm lên nhanh hơn 68% so với mức ghi nhận trên toàn bộ trái đất trong vòng 50 năm qua. Do lượng mưa và nền nhiệt cao, các thảm họa thiên nhiên sẽ xảy ra thường xuyên hơn ở Mỹ, đặc biệt là cháy rừng, lũ lụt. Theo tài liệu, biến đổi khí hậu đang gây ra những thảm họa sâu rộng và tồi tệ trên khắp nước Mỹ, gây ra thiệt hại lớn cho nền kinh tế và đời sống người dân. Điều này sẽ ngày một tệ hơn trừ khi hiện tượng nóng lên trên toàn cầu chậm lại. Nhiều khu vực ở Mỹ có thể đối mặt với vấn đề nguồn nước sạch, an toàn nhà ở và cơ sở hạ tầng. Ngoài ra, tình trạng ấm lên cũng đe dọa sức khỏe cộng đồng cũng như hoạt động nuôi và đánh bắt cá. Tài liệu trên được Mỹ công bố đúng thời điểm diễn ra hội nghị về biến đổi khí hậu của Liên Hợp Quốc năm 2022 tại Ai Cập. Thưa quý vị, Trung Quốc là quốc gia có nhiều bước tiến trong lĩnh vực kinh tế và quân sự suốt thời gian vừa qua. Mới đây, hãng tin Reuters cho biết là trong ngày đầu diễn ra sự kiện triển lãm hàng không Trung Quốc năm 2022, đội trình diễn QQ Baiyue của lực lượng không quân Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA đã khiến khán giả kinh ngạc với một loạt các pha biểu diễn ấn tượng. Suốt buổi biểu diễn, 6 máy bay chiến đấu J-10 cất cánh và thực hiện các pha nhào lộn ấn tượng, nhiều lần thay đổi đội hình và vòng lặp, tạo nên những vệt khói mang màu sắc rực rỡ trên bầu trời. Được biết, đội trình diễn đã được thành lập từ năm 1962 và đổi tên thành PAY từ năm 1987. Triển lãm hàng không Trung Quốc đang diễn ra tại thành phố Chu Hải, tỉnh Quảng Đông từ ngày 8 đến 13 tháng 11. Tại đây trưng bày hàng nghìn mặt hàng từ 740 công ty của 43 quốc gia, trong đó có nhiều sản phẩm lần đầu tiên được ra mắt công chúng. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.